Ngày ông Hùng nghỉ hưu, tài khoản ngân hàng của ông có hơn 2 triệu đô. Ông sở hữu 3 căn nhà ở California, 2 chiếc xe sang đậu trong garage. Ai nhìn vào cũng nghĩ cuộc đời ông là mơ ước. Nhưng trong buổi tiệc chia tay, chỉ có đúng 3 người ngồi lại: vợ, cô con gái út và chính ông. Không đồng nghiệp nào ở lại lâu, không ai ôm ông rơi nước mắt như trong phim. Ngay cả 2 đứa con trai lớn đã có gia đình riêng cũng nhắn tin: xin lỗi ba, con bận quá. Căn phòng rộng lớn, bàn tiệc thịnh soạn, ghế trống lạnh lẽo. Và lần đầu tiên sau hơn 30 năm ở Mỹ, ông bật khóc. Ông chợt nhận ra một sự thật tàn nhẫn. Tiền bạc có thể mua được nhiều thứ, nhưng không thể mua lại thời gian đã mất. Câu chuyện của ông Hùng không phải hư cấu. Nó là nỗi day dứt của biết bao người Việt ở hải ngoại, những người đã dành cả đời để cày cuốc, để lo cho tương lai. Nhưng rồi đến cuối con đường mới nhận ra, thứ quý giá nhất họ đã vô tình đánh mất. Năm 1995, ông Hùng đặt chân đến Mỹ với một vali quần áo cũ và giấc mơ đổi đời. Tiếng Anh bập bõm, nghề nghiệp chẳng có, ông nhận đủ thứ việc. Ngày làm 14, 16 tiếng, ngủ vội trên ghế sofa, sáng hôm sau lại bắt đầu. Ông tin, cứ cực 5 năm thôi rồi sẽ ổn. Nhưng 5 năm kéo thành 10 năm, rồi 20 năm. Có những buổi tối khi vợ con quây quần ăn cơm, ghế ông trống trơn. Có hôm, con trai tập xe đạp ngã sưng cả chân, nó khóc gọi, ba ơi! Nhưng ông đang bưng bê bàn cho khách. Vợ ông ôm con, nước mắt chảy dài, chỉ biết thì thầm, ba đang đi làm con à. Một lần, vợ ông thở dài, anh à, tụi nhỏ lớn nhanh lắm, nó cần ba hơn là cần tiền. Ông siết tay vợ, em ráng chịu, sau này có tiền, muốn gì cũng có. Trong lòng ông, niềm tin duy nhất là tiền sẽ bù đắp được tất cả. 20 năm sau, ông đã thành công, nhà lầu, xe đẹp, tài khoản đầy. Con cái được học đại học, có công việc ổn định. Nhìn về ngoài, ông là hình mẫu, giấc mơ Mỹ. Nhưng bên trong, một khoảng trống lớn dần. Trong sinh nhật con trai, bạn bè hỏi, ba bạn đâu? Cậu bé chỉ vào góc phòng, nói nhỏ, ba mình bận lắm, ít khi ở nhà. Ông đang ngồi đó, nhưng trong mắt con, ông vẫn vắng mặt. Một lần khác, con gái lên sân khấu nhận giải thưởng. Ông không có mặt vì đang làm ca tối. Tối về, ông chỉ nhìn tấm hình con cười rạng rỡ, tim nhói lên. Ông tự an ủi, sau này nó sẽ hiểu. Thế nhưng, càng ngày, ông càng thấy mình xa lạ trong chính gia đình. Trong bữa cơm, vợ con nói chuyện rôm rả, còn ông ngồi im lặng, chẳng chen vào được. Có lúc, ông thấy con kể chuyện với mẹ, với bạn bè, nhưng chưa bao giờ tìm đến ông để chia sẻ. Đỉnh điểm là ngày kỷ niệm 25 năm cưới. Vợ ông chuẩn bị bữa tối lãng mạn. Ông về trễ, mệt mỏi, chỉ nói, anh xin lỗi, hôm nay nhiều việc quá. Bàn tiệc nguội ngắt, vợ ông không trách, chỉ mỉm cười buồn. Anh lúc nào cũng bận. Ông không biết, nụ cười ấy chính là tiếng thở dài sâu kín nhất. Ngày ký đơn nghỉ hưu, ông nghĩ mình sẽ là nhân vật chính của một buổi lễ lớn. Như sự thật phũ phàng, email chúc mừng vài dòng, tiệc chia tay kéo dài 20 phút, rồi ai lại về bàn làm việc. Ông như một cỗ máy đã hết công suất, bị tháo ra khỏi dây chuyền. Buổi tối, ông mở tiệc nhỏ ở nhà. Bàn ăn đầy đủ món ngon, nhưng chỉ 3 người ngồi. 2 chiếc ghế con trai bỏ trống. Ông cầm ly rượu nhìn vợ con, cổ họng nghẹn lại. Căn nhà rộng lớn, nhưng im lìm, lạnh lẽo. Đêm đó, ông đi khắp các phòng trong nhà. Phòng khách sang trọng, phòng ngủ con cái giờ chỉ còn là kỷ niệm. Phòng làm việc chất đầy giấy tờ. Ông chợt nhận ra, cả đời mình chỉ tích cóp tài sản, nhưng lại bỏ quên ký ức. Lần đầu tiên, ông khóc như một đứa trẻ. Ông tự hỏi, mình đã đánh đổi cả đời, để rồi nhận lại điều gì? Một chiều, ông ra công viên. Ông thấy những ông Mỹ tóc bạc dắt cháu đi dạo, chơi bóng cùng con, ngồi câu cá với bạn bè. Còn ông, một mình, tay trắng. Ông nhớ lại, lần con trai mổ ruột thừa, ông đang tăng ca. Lần mẹ mất ở Việt Nam, ông không kịp về chịu tang. Lần con gái út thất tình khóc cả đêm, ông không biết vì ngủ gục sau ca làm. Tiền nhiều, nhưng ký ức trống rỗng. Ông nhận ra, tiền không mua được thời gian. Trong hội đồng hương, ông đứng lên, giọng run run.
Nếu được sống lại, tôi sẽ làm ít đi nhưng sống nhiều hơn. Tôi sẽ ngồi nhiều hơn bên mâm cơm, nghe tiếng cười của con. Tôi sẽ không chạy theo ba chớp mà sẽ chạy theo ký ức gia đình. Vì cuối cùng, cái còn lại không phải là số dư ngân hàng mà là tình cảm trong tim. Cả hội trường lặng im. Một bác lớn tuổi gật gù, một người trẻ cúi xuống lau nước mắt. Ai cũng thấy bóng dáng mình trong câu chuyện ấy.